the gospel in Vietnam. So, where will you go when you die? That's the Khi mà chết bạn đi sẽ đi đâu? King ba, Kiri, Hả? Chim panchi. khi bà chết King bà chết, khi bà chết sẽ đi đâu? khi bà chết đi đâu? Yeah. Khi bà chết đi đâu? Đi đâu? Bầu lậu gì dậu? Repent and believe. Ăn năn và tin. Ang nang pa din. Ang nang pa din. Jesus But Christ. you need to you need to use emotion. Kang nang bidik. Yeah, just like that. Kang nang bidik. That's right, that's right. So that the Vietnamese will understand what is it. Yeah, We will count 1 to 10. I count 1 to 10. Okay. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 10. Yeah. Yay. I learned in Vietnamese.